Giữa dòng đời vội vã, có bao giờ bạn tự hỏi tâm mình đang ở đâu? Chúng ta cứ mãi miết tìm kiếm bình yên ngoài kia, mà quên rằng bình yên thật sự luôn ở ngay trong từng hơi thở, từng khoảnh khắc chánh niệm. Trên hành trình làm người, ai cũng từng tổn thương, từng lạc lối, từng mang trong lòng những oán hận chưa thể buông, những mối quan hệ chưa kịp chữa lành và những kỳ vọng không bao giờ thành hiện thực. Kênh Phật Pháp Tâm thân chúc các bạn ngày mới mạnh khỏe, bình an, hạnh phúc và không còn mệt mỏi, bế tắc khi đến với Phật Pháp Tâm. Không mang đến những bài giảng cao siêu, mà là những lời nhắc nhẹ nhàng, những câu chuyện đời thường, những trích dẫn chạm sâu vào tim, để từ đó mỗi người có thể lắng lại, nhìn sâu vào chính mình và từ từ học cách buông oán hận, buông kỳ vọng, buông kiểm soát để sống nhẹ hơn, yêu thương đúng hơn. Bạn không cần phải là một người hoàn hảo, không cần hiểu hết giáo lý hay sống một đời xuất gia. Chỉ cần bạn muốn chữa lành chính mình, muốn học cách tha thứ, biết ơn, sống chậm lại và yêu bằng cả trái tim rộng mở. Bạn thân mến, và dưới đây sẽ là những điều mà trong cuộc sống này muốn để tâm an, nhẹ nhàng. Hãy buông bỏ 4 điều dưới đây theo lời Phật dạy. 4 điều nên buông bỏ ngay hôm nay để tâm an, đời nhẹ nhàng. Trong cuộc sống đầy bon chen và áp lực này, đôi khi hạnh phúc không nằm ở việc ta nắm giữ bao nhiêu, mà nằm ở những gì ta đủ bản lĩnh để buông bỏ. Dưới đây là 4 điều, nếu bạn dám rời tay khỏi nó, bạn sẽ thấy lòng mình bình thản hơn và cuộc đời nhẹ nhàng hơn rất nhiều. 1. Buông bỏ sự hơn thua đúng sai. Nhiều người dành cả đời để chứng minh rằng mình đúng. Nhưng rồi sao? Được gì ngoài sự mệt mỏi và tổn thương? Đôi khi, điều ta cần không phải là một lời công nhận, mà là sự bình yên trong tâm hồn. Bạn không cần phải thắng trong mọi cuộc tranh luận để trở thành người có giá trị. Khi bạn biết im lặng đúng lúc, bạn mới thật sự là người trưởng thành và sâu sắc. 2. Buông bỏ ham muốn kiểm soát. Bạn không thể ép người khác nghĩ giống mình, sống giống mình hoặc yêu thương theo cách bạn muốn. Tình cảm, cuộc sống, công việc, hãy để mọi thứ được diễn ra tự nhiên như dòng nước chảy. Khi bạn ngừng kiểm soát, bạn sẽ học được cách thấu hiểu. Khi bạn thôi ép buộc, bạn sẽ biết cách yêu thương đúng nghĩa. 3. Buông bỏ thói quen trách móc. Trách người, oán đời, giận số phận chỉ khiến lòng bạn thêm nặng nề. Mỗi người đều có câu chuyện riêng, nỗi đau riêng. Thay vì chỉ trích, hãy học cách bao dung. Tha thứ không phải vì người khác xứng đáng, mà vì chính bạn xứng đáng có sự bình an. 4. Buông bỏ nỗi buồn của quá khứ. Ai trong đời cũng từng lầm lỗi, từng hối tiếc. Nhưng nếu bạn cứ mãi chìm đắm trong dằn vặt, bạn sẽ bỏ lỡ hiện tại. Hối hận không thay đổi được quá khứ, chỉ có tha thứ và bước tiếp mới tạo ra tương lai. Hãy tự hỏi, bạn chọn ở lại trong bóng tối hay bước ra để tìm ánh sáng? Buông bỏ không phải là mất đi, mà là mở ra một cánh cửa mới cho chính mình. Khi bạn học được cách buông bỏ những điều khiến tâm mình bất an, bạn sẽ thấy bình yên thật ra không ở đâu xa, mà ở ngay bên trong trái tim đã biết nhẹ nhàng với chính mình. Bạn thân mến, dưới đây sẽ là những điều thiết thực nhất trong cuộc sống của tất cả chúng ta. Dù bạn là ai, nam hay nữ, già hay trẻ, hay bất cứ tôn giáo nào, hãy nghe những điều sau đây. Dù chỉ một lần, hãy nghe bằng chính tâm thức và trái tim của mình. Bạn sẽ thay đổi cải mệnh. Nam Mô A Di Đà Phật. 20 lời nhắn nhủ giúp bạn an nhiên và hạnh phúc hơn trong cuộc sống. 1. Mọi biến cố xảy đến trong đời
đều có lý do để nó xuất hiện. Không có gì là ngẫu nhiên, vũ trụ vận hành có trật tự riêng. Điều bạn cần không phải là oán trách mà là học cách chấp nhận, bình tâm và hiểu bài học ẩn sau đó. 2. Đừng phí công đoán lòng người khi chính mình còn chưa hiểu hết bản thân. Suy đoán nhiều dễ sinh lo lắng. Hãy dùng tâm từ bi và trí tuệ để nhìn người, chứ đừng nhìn bằng định kiến hay phỏng đoán mơ hồ. 3. Cuộc đời giống như con đường lắm ngã rẽ. Hãy bước đi vững vàng bằng chính đôi chân mình. Vấp ngã là một phần của trưởng thành, nhưng đừng để mình ngã vì sự chủ quan. 4. Hạnh phúc không nằm ở việc tích góp thật nhiều, mà là học cách sẻ chia điều mình đang có. Cho đi bằng tấm lòng chân thành sẽ khiến trái tim bạn ấm áp và vận mệnh bạn rạng rỡ. 5. Quá khứ đã qua, tốt xấu gì cũng là kỷ niệm. Nếu cứ nắm giữ mãi, bạn sẽ chẳng bao giờ nhẹ lòng để sống cho hiện tại và hướng tới ngày mai. 6. Mọi chuyện xảy ra đúng lúc nó cần xuất hiện. Cuộc sống có nhịp của riêng nó, không nên thúc ép điều gì đến sớm, cũng đừng cố níu kéo điều gì đã qua. 7. Kẻ sống nhiều ước vọng thường khó an lạc. Hãy chuyển tâm cầu nguyện thành tâm làm việc, làm tròn bổn phận và để thành quả tùy duyên. 8. So đo, ganh đua chỉ khiến tâm hẹp lại. Khi lòng đầy đố kỵ, niềm vui sẽ vơi đi. Khi tâm rộng mở, may mắn và niềm vui mới dễ tìm đến. 9. Người giàu nhất không phải người nhiều tiền nhất, mà là người biết cho đi nhiều nhất. Cho đi từ trái tim, bạn sẽ nhận lại nhiều hơn từ cuộc đời. 10. Người ngạo mạn vẫn còn cơ hội sửa sai, nhưng người tự ti thì tự nhốt mình trong khổ đau. Muốn thay đổi người khác, trước hết phải thay đổi chính mình. Hãy hiểu rõ bản thân, buông bỏ tự ti, rèn luyện tâm lực. 11. Mọi thứ khởi sinh từ tâm. Tâm bạn an thì đời bạn an. Tâm trong sáng thì hành động sẽ thiện lành. Hạnh phúc không ở bên ngoài mà khởi nguồn từ nội tâm tĩnh lặng. 12. Mọi sự trên đời đều là tạm bợ. Vui không nên quá đắm say, buồn không cần quá u sầu. Vì có sinh ắt có diệt, có hợp sẽ có tan. Hãy sống biết ơn từng phút giây còn được hiện diện. 13. Xem nhẹ người khác là gieo mầm nghiệp xấu vào chính mình. Mỗi con người đều mang một phần nghiệp và một phần phước, chẳng ai hơn, ai mãi. Coi thường người khác không làm bạn cao hơn, mà chỉ làm bạn xa rời đạo đức và tâm từ. 14. Chừng nào còn nuôi giận dữ, kiêu ngạo, mê luyến vật chất và chìm đắm trong dục vọng, thì chừng đó bạn còn bị cột chặt bởi khổ đau. Giải thoát không ở đâu xa, mà bắt đầu từ việc rũ bỏ từng sợi dây phiền não trong tâm. 15. Một tia sáng có thể soi rọi cho hàng vạn người, mà bản thân nó chẳng mất đi gì. Tấm lòng yêu thương cũng như thế, càng sẽ chia lại càng thêm đầy đủ. Hạnh phúc thật sự là khi thấy người khác cũng được vui. 16. Giá trị của con người không nằm ở nơi họ đang đứng, mà nằm ở cách họ đối mặt khi rơi xuống. Chỉ khi đời thử thách bạn tận cùng, bản lĩnh thật sự mới hiện rõ. Khó khăn là tấm gương phản chiếu chân tâm. 17. Được sống thêm một ngày là thêm một cơ hội. Đừng phung phí hiện tại bằng oán than. Khi bạn cảm thấy mình thiếu thốn, hãy nhìn xuống để thấy có người còn không có cơ hội để mơ ước. 18. Người trí không tu sửa người khác, mà quay về thanh lọc chính mình. Tâm như kim loại quý, cần loại bỏ từng lớp bụi uế. Hằng ngày tu sửa, hằng giờ gìn giữ, từng chút một
sẽ thành sáng ngời. 19. Thiền định là con đường soi sáng tâm thức. Không ngồi yên lặng, bạn sẽ dễ bị cuốn theo vọng tưởng, biết mình đang bị dẫn đi đâu và chọn trở về nơi nội tâm thanh tịnh, ấy là trí tuệ đang mở lối. 20. Muốn sống vững vàng, hãy giữ tâm như đá tảng giữa biển khơi. Người trí không dao động vì lời khen, cũng chẳng sụp đổ vì lời chê. Gió có thổi, mây có bay, nhưng lòng họ vẫn như trời cao không đổi. Cuộc sống luôn đổi thay, nhưng khi bạn học được cách nhìn mọi thứ bằng đôi mắt trí tuệ và trái tim an tịnh, bạn sẽ thấy bình yên không ở đâu xa. Hãy nhớ, an nhiên không phải là không có sóng gió, mà là tâm bạn vững vàng giữa muôn trùng biến động. Tất cả những lời dạy trên không phải để ghi nhớ suông, mà để sống, để thực hành mỗi ngày. Cuộc đời là một pháp môn, bạn chính là hành giả. Nếu bạn đủ thành tâm, mọi chướng duyên đều là con đường để giác ngộ. Gánh nặng cuộc đời buông để lòng nhẹ, sống để tâm an. Trong hành trình làm người, chúng ta ai cũng đang gánh trên vai mình một thứ gọi là cuộc đời. Có người gánh nhẹ, có người gánh nặng, nhưng kỳ thực gánh nặng ấy phần lớn không đến từ người khác mà đến từ chính ta. Chúng ta gánh nặng vì cứ ôm mãi những chuyện đã qua, những ký ức đau buồn, những lời nói làm tổn thương, những người đã rời xa, nhưng trong lòng vẫn chưa thể buông. Chúng ta mỏi mệt vì cứ cố sống cho vừa lòng người, chạy theo kỳ vọng của người thân, xã hội và thậm chí là chính những ảo tưởng do mình tự dựng lên. Càng cố giữ, ta càng trĩu nặng, càng không buông, ta càng rối ren. Phật từng dạy rằng, buông đi để lòng an, buông đi để nghiệp tan. Đó không chỉ là một lời dạy, mà là một chìa khóa mở cánh cửa tự do cho tâm hồn. Buông ở đây không phải là từ bỏ trách nhiệm hay buông xuôi cuộc sống, mà là buông những gì đã không còn phù hợp, không còn nuôi dưỡng được sự bình yên trong tâm. Khi bạn dám nhìn sâu vào bên trong, dám đối diện với nỗi đau, dám thừa nhận rằng có những điều không thể níu kéo, đó chính là lúc bạn đang bước trên con đường tỉnh thức. Con đường này không cần vật chất, không cần danh vị hay bằng cấp cao siêu. Chỉ cần bạn đủ dũng cảm để rũ bỏ điều không cần và nhẹ nhàng bước tiếp với những gì còn lại, thì từng bước chân của bạn sẽ trở nên nhẹ nhàng như gió, tự do như mây trời. Hãy thử hỏi lại chính mình, bạn đang mang bao nhiêu điều không còn thuộc về mình? Bạn đang vì ai mà đánh đổi sự yên ổn trong lòng? Và bạn có sẵn sàng buông những gánh nặng vô hình ấy xuống để bắt đầu một cuộc đời mới, nơi bạn sống là chính bạn, chứ không phải một phiên bản được người khác mong đợi. Cuộc đời vốn không quá nặng nề, chỉ vì ta chưa học cách đặt gánh xuống. Chỉ cần một giây can đảm, một khoảnh khắc tỉnh thức, ta sẽ nhận ra bình yên không ở đâu xa, nó ở ngay khoảnh khắc ta chịu buông bỏ. Và từ đó, nghiệp tiêu, tâm an, cuộc sống tự khắc đổi thay. Buông bỏ, nghệ thuật của người tỉnh thức. Trong đời sống, hai từ buông bỏ nghe tưởng như đơn giản, nhưng lại là một trong những thử thách lớn nhất đối với con người. Theo giáo lý nhà Phật, buông bỏ không phải là dấu hiệu của sự thất bại, càng không phải hành vi của người trốn tránh, mà đó là bước đi đầu tiên trên con đường tự do nội tâm. Buông bỏ không có nghĩa là mất mát, mà là dừng lại việc kháng cự với những điều ta không thể níu giữ. Khi một cánh cửa đóng lại, thay vì đau buồn mãi vì nó, hãy nhìn xem còn bao nhiêu cánh cửa khác đang mở ra. Buông là khi tâm bạn không còn bị điều khiển bởi ham muốn, kỳ vọng hay những ám ảnh của quá khứ. Đó không phải là buông xuôi,
mà là sự lựa chọn có nhận thức rằng không điều gì trên đời là mãi mãi, và việc cố gắng kiểm soát mọi thứ chỉ khiến tâm càng thêm mỏi mệt. Người ta đau khổ không phải vì mất đi, mà vì chấp giữ cái không thể giữ. Chúng ta ôm quá khứ, dính mắc vào một hình ảnh, một người hay một cảm xúc, trong khi mọi thứ vốn đã thay đổi. Chúng ta kỳ vọng người khác phải như ý mình, trong khi mỗi người có một hành trình riêng. Chính sự không chấp nhận này tạo ra phiền não. Trong một câu chuyện thiền nổi tiếng, hai vị sư gặp một người phụ nữ muốn qua sông. Một vị đã bồng bà qua, rồi quên ngay sau đó. Nhưng người kia lại trách cứ mãi: chúng ta là người tu, sao huynh lại chạm vào phụ nữ? Vị sư bồng bà qua sông mỉm cười nói: tôi đã đặt bà ấy xuống từ lâu, còn huynh sao vẫn còn mang bà ấy trong tâm? Câu chuyện cho thấy gánh nặng không nằm ở hành động, mà nằm ở những dính mắc trong suy nghĩ. Buông bỏ chính là trở về với hiện tại, là thôi. Níu kéo những mối quan hệ không còn đồng hành, là buông sự kiểm soát, là thả lỏng kỳ vọng bản thân và người khác. Không còn ép mình phải được như thế, phải như kia. Đôi khi buông bỏ còn là sự chấp nhận rằng không ai nợ mình điều gì. Con người đến đời ta chỉ để dạy một bài học rồi đi, không phải ai cũng là người sẽ ở lại. Cuối cùng, buông bỏ không có nghĩa là quên, mà là hiểu rằng mọi thứ đều vô thường, mọi cảm xúc rồi sẽ lắng xuống. Và khi tâm đã thấy rõ điều này, tự khắc không còn bị ràng buộc bởi những gì từng làm ta đau. Buông không dễ, nhưng là kỹ năng quan trọng nhất để giữ cho tâm được bình an. Người càng trưởng thành trong tuệ giác, càng biết rằng điều đáng giữ nhất không phải là ai hay điều gì, mà chính là sự tĩnh lặng trong tâm hồn mình. Chấp trước, vô thường và nghiệp, ba cửa ngõ giải thoát tâm thức. Cuộc đời này, nếu nhìn thật kỹ, ta sẽ thấy phần lớn nỗi khổ trong lòng không đến từ thế giới bên ngoài, mà bắt nguồn từ chính bên trong, từ những bám víu, cố chấp và mong cầu không được như ý. Chấp trước sợi dây vô hình trói buộc tâm hồn. Trong tiếng Phạn, chữ chấp gắn liền với ngã cái tôi. Khi ta đồng hóa bản thân với một vai trò, một mối quan hệ, một kết quả, hoặc một hình ảnh nào đó trong tâm tưởng, thì ngay giây phút ấy, ta đang tự trói mình lại. Bởi lẽ, cuộc đời luôn biến đổi, nhưng ta lại muốn mọi thứ ở yên. Chấp không phải là yêu, chấp là nỗi sợ đánh mất. Sợ người rời xa, sợ không đạt được điều mong muốn, sợ không còn là chính mình như trước. Càng sợ, càng bám, càng đau. Một vị thiền sư từng nâng chiếc ly sứ lên và mỉm cười. Tôi biết chiếc ly này đã vỡ, chỉ là chưa đến lúc. Câu nói không phải bi quan, mà là sự thức tỉnh. Khi ta hiểu mọi thứ đều sẽ đổi thay, người thân, vật chất, cảm xúc, danh vọng, ta sẽ trân quý hiện tại mà không ràng buộc vào điều gì. Vô thường, quy luật không ai tránh khỏi. Vạn pháp đều nằm trong dòng chảy bất tận của biến đổi. Không gì tồn tại mãi, cũng không gì mất đi vĩnh viễn. Hiểu được điều này, tâm ta tự khắc nhẹ. Nếu hôm nay bạn đang vui, hãy biết ơn. Nếu hôm nay bạn đang khổ, hãy kiên nhẫn. Vì tất cả rồi cũng sẽ trôi qua. Chính nhờ vô thường, nỗi đau mới không ở mãi, và con người mới có cơ hội sửa mình, chuyển hóa nghiệp xưa. Một thiền sư từng nói về chiếc bình gốm quý trong tay. Tôi biết nó mong manh, vì vậy tôi nâng niu nó bằng tất cả sự trân trọng. Hiểu vô thường, ta không còn đòi hỏi mọi thứ phải như ý, mà sống với lòng biết ơn, vì chúng đã và đang hiện hữu trong đời ta. Nghiệp và cách không tạo thêm dây trói. Nghiệp không phải là án phạt, mà là kết quả của hành động,
có chủ ý, xuất phát từ suy nghĩ, lời nói và việc làm. Nghiệp cũ có thể nặng, nhưng nghiệp mới có thể chọn. Tỉnh thức chính là chiếc chìa khóa mở ra hướng đi nhẹ nhàng hơn cho cuộc đời. Có một câu chuyện về một người giàu có, mỗi ngày đều bỏ vào bình 2 viên sỏi, một trắng nếu anh làm điều thiện, một đen nếu anh khởi tâm ác. Qua thời gian, anh nhìn thấy tỷ lệ giữa 2 loại sỏi và từ đó tự sửa mình. Chúng ta cũng vậy. Hành động hôm nay là hạt giống cho ngày mai. Nếu ta hành xử trong chánh niệm, thấy rõ động cơ từ đâu mà khởi, thì mỗi bước chân sẽ là một bước hướng về tự do, chứ không phải vướng mắc thêm vào lưới nghiệp trần gian. Trí tuệ không phải là biết nhiều, mà là biết buông. Buông chấp nhận vô thường và hành động với tỉnh thức. Đó không chỉ là lời dạy, mà là cánh cửa giải thoát ngay trong hiện tại. Đời sẽ vẫn là đời, có vui, có buồn. Nhưng nếu lòng ta không còn bị trói, thì giữa muôn ngàn đổi thay, ta vẫn giữ được một khoảng trời bình an trong tim mình. Buông nghiệp, tha thứ và sự hàn gắn từ chính mình. Trong đời sống, con người không tránh khỏi những tổn thương, sai lầm và hệ quả của chính mình. Phật giáo không dạy ta trốn chạy những điều đó, mà chỉ cho ta cách đối diện bằng tuệ giác, bằng sự tỉnh thức và bằng lòng bao dung từ chính bên trong. Nghiệp hạt giống từ thân, khẩu, ý. Nghiệp không phải là hình phạt, mà là kết quả tự nhiên từ những gì ta đã từng làm, nói, nghĩ với ý thức và chủ đích. Mỗi hành động đều gieo một hạt giống. Dù là lời nói nhẹ nhàng hay ánh mắt căm giận, tất cả đều tạo ra một phản ứng trong dòng chảy nghiệp lực. Nhưng nghiệp không cố định, nó có thể chuyển hóa như một dòng nước thay đổi hướng khi ta điều chỉnh dòng chảy. Một người từng được kể, mỗi ngày thả vào hũ một viên sỏi trắng nếu làm điều tốt, và một viên sỏi đen nếu làm điều bất thiện. Qua thời gian, anh tự nhìn lại chính mình, không bằng lời ai phán xét, mà bằng chính lòng thành soi rọi. Đó là tỉnh thức và cũng là cách buông nghiệp cũ, không tạo thêm nghiệp mới. Buông không phải là chạy trốn nhân quả, mà là sống tỉnh thức từng giây để hành động không còn bị dẫn dắt bởi sân si, ích kỷ hay si mê. Sám hối không chỉ là lời nói, mà là quay lại nhìn sâu vào gốc rễ hành vi và chuyển hóa nó bằng hành động mới. Buông chấp, buông kiểm soát, buông cái tôi, đó là cách đơn giản nhất để bước đi mà không tạo thêm xiềng xích, oán hận, xiềng xích vô hình của tâm hồn. Trong mọi cảm xúc tiêu cực, oán hận là thứ sâu nhất và dai dẳng nhất. Nó không chỉ gặm nhấm trái tim, mà còn kéo ta về sống mãi trong quá khứ. Giống như người từng bị giam cầm, nếu không buông tha, ta vẫn là tù nhân trong nhà giam do chính mình dựng nên. Có người hỏi, tôi có nên tha thứ cho kẻ đã làm tôi đau không? Phật không trả lời bằng lệnh, mà dạy rằng, tha thứ không vì người đó xứng đáng, mà vì bạn xứng đáng được tự do. Tha thứ không có nghĩa là phủ nhận nỗi đau. Nó là lời thừa nhận tôi đã tổn thương, và giờ tôi chọn không sống cùng nỗi đau ấy nữa. Tha thứ là hành động cao quý nhất của người biết yêu thương chính mình. Có 3 sự tha thứ lớn trong đời: tha thứ cho người khác, tha thứ cho chính mình, và tha thứ cho những điều không thể lý giải được. Và cũng từ đó, ta có thể sống trọn vẹn trong hiện tại, không còn bị quá khứ dày vò. Gia đình, nơi yêu thương, cũng là nơi dễ tổn thương nhất. Không nơi nào có thể gây thương tổn sâu hơn gia đình, bởi ở đó tình cảm luôn gắn liền với kỳ vọng. Khi ta yêu ai đó quá nhiều, ta dễ mong họ phải như mình nghĩ. Khi họ không như ý, ta thất vọng, giận hờn, thậm chí oán trách.
Nhưng Phật dạy, mỗi người đều mang một nghiệp riêng, một hành trình riêng. Họ không đến để hoàn thành giấc mơ của ta. Một người mẹ từng đau khổ vì con không như mong đợi, kiểm soát từng lời ăn tiếng nói, nghĩ đó là yêu thương. Nhưng cuối cùng cả hai đều rơi vào hố sâu cô đơn. Chỉ khi người mẹ ấy học cách yêu mà không ràng buộc, yêu mà không đòi hỏi đổi lại, tình thương mới trở thành phương thuốc chữa lành thay vì gánh nặng. Buồn trong gia đình không phải là bỏ mặc, mà là chấp nhận sự khác biệt, yêu bằng hiểu và mở lòng trước những vết thương đang chờ được hàn gắn. Đôi khi, điều cần chữa lành không phải là người khác mà là chính sự mong cầu trong ta. Kết giải thoát không ở đâu xa, bắt đầu từ chính tâm mình. Con đường giải thoát không ở chùa, cũng không chỉ dành cho bậc cao tăng, mà bắt đầu từ giây phút bạn biết nhìn lại nghiệp cũ với lòng hiểu, buông oán với lòng tha thứ và yêu thương với sự không ràng buộc. Khi bạn không còn cần ai trả lời vì sao họ làm bạn đau, khi bạn biết nói lời buông mà lòng vẫn đủ đầy, thì lúc ấy bạn đã bước đi trên con đường của một người tự do thật sự. Buông bỏ để sống nhẹ nhàng khi yêu thương không còn là ràng buộc. Con người thường nghĩ rằng yêu là giữ, thương là giữ, hạnh phúc là khi mọi việc đúng như mình mong đợi. Nhưng càng giữ chặt, càng kiểm soát, càng kỳ vọng, ta lại càng rơi vào vòng xoáy của khổ đau, thất vọng và bất lực. Gia đình, nơi bắt đầu của yêu thương và cũng là nơi dễ tổn thương nhất. Trong mái ấm, nơi lẽ ra là chốn nương tựa, lại chính là nơi những vết thương âm thầm xuất hiện. Không phải vì người thân không yêu ta, mà bởi tình thương không được hiểu đúng, dẫn đến áp đặt kỳ vọng và vô tình làm tổn thương nhau. Chữa lành một mối quan hệ không bắt đầu từ người khác, mà bắt đầu từ chính ta. Khi ta buông kỳ vọng, yêu thương không còn là điều kiện, con phải thế này thì mẹ mới vui, ba phải như kia thì con mới kính trọng. Khi ta buông được sự mong cầu, ta mới thật sự yêu bằng trái tim rộng mở, không còn dính mắc vào vai trò hay hình ảnh lý tưởng. Buông kiểm soát khi chấp nhận là cách sống an lành nhất. Chúng ta khổ vì cứ muốn mọi thứ phải như ý mình. Nhưng cuộc đời không thuộc về quyền kiểm soát của bất kỳ ai. Thế giới luôn vận hành theo quy luật riêng, và điều duy nhất ta có thể thay đổi là thái độ của chính mình. Một thiền sư từng kể về một người đang chèo thuyền trên sông, thấy một chiếc thuyền trôi tới và va vào thuyền mình. Nếu có người ngồi trong đó, anh sẽ nổi giận. Nhưng khi phát hiện đó chỉ là chiếc thuyền trống, cơn giận tự tan biến. Cuộc đời cũng vậy, nhiều va chạm đến không vì ai cố ý. Chỉ cần ta buông tâm phản ứng, ta sẽ bình an. Buông kiểm soát không phải là buông xuôi, mà là làm hết lòng rồi chấp nhận kết quả bằng tâm rộng lượng. Khi sống với tâm không dính mắc, ta không còn bị vướng bận bởi chuyện thắng, thua, được, mất, yêu, ghét. Chánh niệm trở về với phút giây đang có. Hạnh phúc không nằm ở tương lai hay quá khứ. Nó chỉ xuất hiện khi ta có mặt thật sự trong hiện tại. Một lần, thiền sư Thích Nhất Hạnh dạy một cậu bé ăn cam: con đừng vội ăn múi thứ hai khi còn đang nhai múi thứ nhất. Cuộc sống cũng như thế, nếu ta luôn vội vã với điều tiếp theo, ta sẽ bỏ lỡ điều đang có. Chánh niệm không đòi hỏi phải thay đổi điều kiện sống, mà đòi hỏi ta thay đổi cách nhìn, cách cảm, cách sống. Sống chậm không phải để tụt lại, mà để không lạc lối. Xã hội vội vã khiến ta luôn bị cuốn đi, không còn thời gian lắng nghe chính mình. Nhưng sống chậm không có nghĩa là chậm chạp, mà là dừng lại đúng lúc để nhận ra điều gì thật sự quan trọng. Một sinh viên hỏi thiền sư: nếu con sống chậm
liệu có bị bỏ lại không? Thiền sư mỉm cười, chậm chưa bao giờ là tụt hậu, chỉ là cách để bước đi không lạc hướng. Tha thứ, món quà cao quý nhất dành cho chính mình. Giận dữ, oán trách là những tảng đá ta mang trên lưng, càng đi càng nặng. Tha thứ không phải là quên đi, mà là chọn không để ký ức ấy tiếp tục kiểm soát hiện tại. Một thiền sư từng bảo người học trò đeo một chiếc ba lô chứa đầy đá, mỗi viên đá tượng trưng cho một mối hận. Sau nhiều ngày, người học trò mỏi mệt và hiểu rằng chính mình đang tự làm khổ mình. Tha thứ không phải là vì người kia xứng đáng, mà vì ta xứng đáng được giải thoát. Tình yêu thật sự là khi không còn sở hữu. Điều mà không muốn thay đổi người kia, không đòi hỏi, không chiếm hữu, đó là tình yêu của hiểu biết và tự do. Tứ vô lượng tâm trong Phật giáo, từ, bi, hỷ, xả là nền móng của tình thương trưởng thành. Có những người rời khỏi đời ta không phải vì họ không yêu, mà vì tình yêu cần khoảng cách để giữ lấy sự tự do cho cả hai. Yêu mà không cần giữ lại, đó là yêu một cách tỉnh thức. Và khi yêu như thế, không ai ràng buộc ai, không ai đau vì mất, chỉ có lòng biết ơn vì đã được đi cùng nhau một đoạn đường. Vô thường và biết ơn, hai cánh cửa mở vào an lạc. Mọi thứ trong đời đều biến đổi, người thân, công việc, thân thể, cảm xúc. Khi ta chấp nhận sự thật ấy, ta không còn đau khổ vì những mất mát. Chiếc cốc quý kia rồi sẽ vỡ, và vì ta biết điều đó, ta trân quý từng lần được sử dụng nó. Biết ơn không đòi hỏi hoàn cảnh phải lý tưởng, mà chỉ đòi hỏi một trái tim nhận ra giá trị của hiện tại. Khi thay đổi góc nhìn từ thiếu thốn sang biết ơn, thế giới nội tâm sẽ lặng sóng. Kết tâm an không phải vì đời yên ổn, mà vì ta biết cách bước đi trong bão giông. Tâm an không đến từ việc né tránh khó khăn, mà từ cách ta đối diện với nó. Buông chấp, sống tỉnh thức, biết yêu đúng cách, biết tha thứ đúng lúc và biết ơn trong từng phút giây. Đó là con đường không chỉ dẫn tới hạnh phúc, mà còn giúp ta trưởng thành trong tuệ giác và lòng từ. Hành trình trở về với chính mình không cần bắt đầu từ điều lớn lao, chỉ cần một nhịp thở chậm rãi, một cái cúi đầu chân thành, một khoảnh khắc im lặng để lắng nghe, một lời cảm ơn được nói ra từ trái tim. Bạn chính là chốn quay về an lành nhất. Dù thế giới ngoài kia có cuồng quay đến đâu, cũng đừng quên bên trong bạn luôn có một mái nhà, nơi bạn được là chính mình, không cần phải gồng gánh. Thứ nên giữ gìn suốt cả cuộc đời không phải là tiền bạc hay danh vọng, mà là sự tỉnh thức, để ta sống sâu hơn, nhẹ hơn và thật hơn với chính ta. Mỗi người đều đáng được sống một cuộc đời ý nghĩa, bình an trong từng ngày và đong đầy tình thương không điều kiện. Nếu những lời này chạm đến trái tim bạn, nếu bạn tìm thấy sự đồng cảm trong từng câu nói, hãy nhấn đăng ký kênh Phật Pháp Tâm để mỗi ngày trôi qua, bạn không chỉ nghe một đoạn âm thanh mà đang thực sự lắng nghe chính mình. Hãy cùng nhau gieo những hạt giống thiện lành vào cuộc sống. Vì biết đâu, một ngày nào đó, lời Phật dạy sẽ là ánh sáng dẫn bạn trở về nơi bình an nhất, chính là nội tâm của bạn.